Chào các anh chị. Thì hôm nay tôi nói tới cái vấn đề gọi là một vấn đề hết sức là nhạy cảm của những nước đang phát triển. Mà những nước phát triển rồi á, thì tôi cũng nghĩ là họ sẽ cần tới cái vấn đề này. Để tôi quay sơ qua những cái người trong đang ở cái gọi là cái homestay của tôi. Đằng đó có 2 người. Đó. Và ở đây có 3 người. um, Rồi tôi bắt đầu nói tới vấn đề gọi là hết sức là nhạy cảm mà những nước đang phát triển á, họ đang tìm tòi ra để cái cách mà gọi là chống lại những cái tập đoàn đa quốc gia. Thì ở những cái nước tư bản, tôi nghĩ cũng đều có những cái doanh nghiệp nhỏ và họ cũng đang tìm cái cách để mà chống lại những cái tập đoàn đa quốc gia. Ở đây tập đoàn đa quốc gia như là Ford hoặc là Toyota thì chống lại ở đây không phải là mình xóa sổ thì làm sao mà mình có thể mà làm chuyện đó được. Mình không bao giờ có khả năng làm chuyện đó. Cái tên tuổi của người ta cả 100 năm rồi, mình chống lại ở đây nghĩa là mình có thể tồn tại chung với người ta, nghĩa là những cái thương hiệu mới đó họ có thể tồn tại chung với những cái thương hiệu đa quốc gia đó. Vì vậy đòi hỏi những cái thương hiệu mới ra phải có một cái đế, cái đó tôi gọi là nền tảng cơ sở đa quốc gia. Ở đây tôi phát triển theo đơn giản thôi, mà cái này là một trong những cái gọi là bí mật mà tôi đưa cho nước Việt Nam. Rồi cuối cùng sao? Cuối cùng bây giờ tôi đang đi lên thế giới đại đồng nên tôi bật mí luôn, tức là tôi mở ra luôn cho mọi người cùng nhau nghiên cứu, chứ tôi không giấu giếm gì hết, có gì tôi nói hết để cho mọi người cứ nghiên cứu gì đó thì nghiên cứu. Ví như bây giờ đi, Việt Nam có VinFast đó, mà để mà bán được cái VinFast đó ra nước ngoài đó thì nó đòi hỏi cái công đoạn marketing, nó quảng cáo rất là lâu dài và sẽ không có cơ hội nào để mà phát triển hết trơn. Vì những tập đoàn đa quốc gia họ sẽ dí cái thị trường, họ sẽ đánh dập cái đầu marketing, thì những cái công ty mới mở đó, những cái công ty khởi nghiệp đó sẽ không thể nào mà đa quốc gia được, sẽ không thể nào mà lên cái tầm quốc tế được. Tại vì những nhà đại tư bản họ hàng trăm năm kinh nghiệm về vấn đề đó, họ sẽ đánh dập cái đầu marketing, họ thắt chặt đối tác của họ là không, những cái công ty mới không thể nào mà bán được hàng, không thể nào mà tràn vô cái thị trường đó được, cho dù có bán thì cũng lai rai thôi. Còn ở đây tôi phát triển theo một cái cách gọi là vô cùng mới mẻ, nghĩa là nó mà gọi là đồng nhất nha, những cái tập đoàn đa quốc gia ví như VinFast đi thì họ liên kết với những cái hãng vận tải, hoặc là họ cổ phần vô những cái hãng vận tải đó, hoặc là họ đi cùng những cái hãng vận tải của Việt Nam ra nước ngoài. Ở đây tôi không có chuộng thương hiệu quốc tế, tại vì là cái đế mà, nghĩa là khi mà tôi đầu tư qua bên như bây giờ Việt Nam bán xe qua bên Campuchia đi, mình giả sử đi Campuchia đó, hoặc là Lào đi, hoặc Thái Lan đi, thì tôi những doanh nghiệp vận tải sẽ đi qua bên đó và cổ phần với một hàng loạt những cái doanh nghiệp vận tải của Thái Lan để làm cái đế, để đỡ cho VinFast ở đầu ngoài. Đó là cái cách khởi nghiệp, mà cái này phải hợp tác, phải đồng nhất mới được nha. Cái này phải chính phủ phải nhúng tay thì mới có thể thành công, chứ không phải ai muốn làm là làm. Cái này không phải là mình chống đối tập đoàn đa quốc gia, cái này là mình gọi là mình chen chân với những tập đoàn đa quốc gia để mà mình có thể tồn tại được trên thị trường. Đó là cái cách mà chính phủ hỗ trợ cho những cái doanh nghiệp mà mới khởi nghiệp mà có tầm vĩ mô, có tầm quốc tế. Tại vì khi mà một cái như bây giờ tôi mở một cái trang web đi, nó có thể là tương lai là có thể ngang ngửa với Facebook rồi, nhưng mà trong thực tại nè, nó là ông Mark Zuckerberg đó, là ông sẽ đẩy mạnh cái đầu marketing để ông dập cho nát cái trang web của tôi thôi. Thì làm sao tôi phát triển được? Buộc lòng tôi phải có một cái lượng khách hàng mục tiêu nhất định, một cái lượng khách, ví như tôi cổ phần như những cái trường đại học đi đó, thì những trường đại học phi lợi nhuận mà tôi bơm vốn về đó để mà tôi lôi cuốn cái lượng sinh viên lên đó, để mà tôi đẩy cái lượng DA lên, cái lượng người dùng đó. Đó, cái đó là cái chiêu hết sức là quan trọng. Mà khi mà ra quốc tế rồi, để mà đầu tiên luôn, cái mồi lửa đầu tiên của một doanh nghiệp
khởi nghiệp mà bước chân ra được quốc tế là đòi hỏi phải có một cái đế. Cho dù anh làm cái ngành nghề gì, bất kỳ một cái lĩnh vực gì, thì anh phải có một cái đế bên kia, ở bên nước sở tại mà các anh chuẩn bị mở qua bên đó, vì bây giờ nó là kinh tế tự do, không? Thế giới đại đồng, anh muốn mở đi đâu cũng được hết trơn, nhưng mà đòi hỏi cái cách anh làm nó có khéo hay là không khéo, không? Cái cách anh làm á, người ta biết hay là không biết, rồi người ta có chặn được hay là không chặn. Tại vì những tập đoàn đa quốc gia họ nguồn tài lực họ vô biên, uy tín trên thị trường họ là ngút ngàn, họ thét một tiếng thôi là ai cũng nghe. Còn mình mới nổi, mình phải đi những cái đường gọi là hết sức là lòn lách để mà mình chặn từng phân khúc một. Khi mà anh chị chỉ cần chặn một phân khúc một của tập đoàn đa quốc gia thôi thì các anh chị đã trở thành một tập đoàn đa quốc gia. Còn tập đoàn đa quốc gia vẫn còn nguyên, họ là những cái thương hiệu gọi là đại trà, là đại chúng. Còn bây giờ khi mà chúng ta phát triển, chúng ta đi sâu vô trong những cái ngách nhỏ mà ông Philip có là ông có dạy đó, gọi là khác biệt hoặc là chết đó. Cái điểm đó là cái điểm khác biệt đó. Vẫn ở hết 5 đêm Bút 4 đêm hả? Vâng, vẫn ở hết đúng không? Đúng rồi. Không, tại vì sáng nay anh hỏi em cái xe đi ấy. Anh chưa đặt mà. Vâng. Rồi tiếp tục có một số gọi là trục trặc. Một số trục trặc về vấn đề homestay. Giờ tôi hết tiền rồi mà người ta hỏi ở nữa không, rồi tôi quyết định ở nữa mà chắc ở thiếu. Nói đùa thôi chứ tôi trả tiền rồi. Còn tôi thì vẫn tiếp tục nói lại cái vấn đề gọi là khởi nghiệp, mà khởi nghiệp cái này là mang tầm vĩ mô, mang tầm quốc tế, tức là để đưa một cái doanh nghiệp mới khởi nghiệp đó. Đồng ý là cái tầm nhìn là có thể là ra quốc tế được đó, nhưng mà làm sao để đi được ra quốc tế trong khi những nhãn hàng đại chúng, những nhãn hàng đại chúng nó đã có mặt đầy đàn ở ngoài đó hết trơn rồi. Mình chỉ điều phân khúc nhỏ thôi, mà phân khúc nhỏ cách sao, làm sao để mình kêu người ta mua hàng của mình. Vậy chỉ còn một cách duy nhất thôi là phải cổ phần, nghĩa là phải đi chung, nghĩa là những cái doanh nghiệp mới khởi nghiệp nó phải đi chung nhiều doanh nghiệp thì mới làm được một tập đoàn đa quốc gia, chứ một mình anh là vô phương. Một mình anh thì không thể nào mà làm được cái chuyện đó. Một mình anh thì giỏi lắm là phát triển được 1-2 nước là cùng, là đuối sức. Vì vậy đòi hỏi phải sự tham gia của chính phủ đó. Còn những nhà đại tư bản thì cái phần sau đi tôi sẽ nói tiếp tới cái sự liên kết của những nhà đại tư bản, rồi cái sự mà gọi là phát triển châu lục mà liên kết kinh tế đó, mà đặc biệt là của châu Mỹ đó với Mexico đó. Thì nãy có hai vợ chồng ông người Mexico đó, ông đãi tôi một bữa ăn đó. Thì tôi biết cái vấn đề của các anh chị chứ không biết, nhưng mà là từ từ đi rồi tôi nói tới, chứ chưa bây giờ tôi đang nói cái vụ này đi, rồi đấy lần sau đây tôi sẽ nói tới vấn đề gọi là tư bản, đại tư bản và kinh doanh quần chúng, kinh doanh đại chúng đó. Những nhà đại tư bản họ cầm những cái tập đoàn lớn, họ cứ tưởng đâu là họ có nhiều tiền, họ có nhiều tiền và là họ đè được thiên hạ. Nhưng mà xin thưa với các anh chị luôn, nếu mà theo chiến lược của tôi, phải không, tôi có rất là nhiều tiền luôn mà tôi không bao giờ lộ diện, tôi chỉ ở trong bóng tối thôi. Mà doanh nghiệp nào cũng có cái mặt của tôi ở trong đó hết trơn. Các anh chị nhắm bán hàng được với tôi không? Tôi cho mua hay không là quyền quyết định của tôi nữa. Tại vì sao? Tại vì tôi có cổ phần. Tôi kêu nhân viên tôi mua thì mua, còn không là không đó. Nó ăn vô cái chuyện đó đó, chứ không phải chơi đâu. Những nhà đại tư bản thì họ đánh nổi, còn tôi đánh chìm. Nó khác nhau hoàn toàn. Tại vì sao? Tại vì tôi mới khởi nghiệp, không, tôi đâu có thể nào mà đánh nổi với những nhà đại tư bản được. Họ sẽ đánh một cái là tôi bứt liền, buộc lòng tôi phải đánh ngầm, tôi phải lưu vô trong. Còn đường lối với những nhà đại tư bản thì để tập sau đi, video clip tiếp đi rồi tôi nói tiếp. Còn bây giờ là tôi đang nói tới cái cách mà gọi là giành giật thị phần với những người, với những tập đoàn đa quốc gia.
Và nó rất là quan trọng nha các anh chị. Trong cái giới khởi nghiệp nó phải có một cái tập đoàn đa quốc gia thì nó mới có thể tạo nên cái trào lưu thì giới vô sản người ta mới nhảy vô nhiều. Còn nếu không các anh chị đi nói rảy lưỡi luôn cũng không ai có vô đâu, cũng không ai thèm vô đâu. Tại vì người ta biết làm không có lợi những tập đoàn đa quốc gia, ai đỡ đầu, phải không? Ai đưa đi đường đi lối bước ra làm sao? Không, nói khởi nghiệp thì dễ lắm, nhưng mà làm tập đoàn đa quốc gia bằng một cái công ty khởi nghiệp nó cực kỳ là khó. Tại vì những nhà đại tư bản họ đã có sẵn hết trơn rồi. Bây giờ mà để đưa người mới lên, mặc dù là cái phân khúc nó khác thiệt, nhưng mà để đưa người mới lên nó rất là khó. Cái chuyện đó không thể nào mà thành công đâu. Chỉ có một cách duy nhất là các anh chị phải xây cái đế. Phải xây cái đế nghĩa là phải đi cùng nhau, tức là nhiều doanh nghiệp họ tương hỗ với nhau và họ nắm tay nhau đi chung. Mặc dù nó có hơi ẹt một chút, nhưng mà như vậy nó có thể là có khả năng đa quốc gia. Còn nếu đi một mình anh ra đánh một cái là bứt liền. Như tôi mở trang web đi, tôi đi làm với lại phát triển tập đoàn đa quốc gia đi, mà đánh lại ông Mark Zuckerberg, ông đánh một cái là tôi bứt liền. Làm sao mà tôi chịu đựng nổi đó. Thì video clip này cũng tối rồi, thôi tôi chỉ nói nhiêu thôi. Ngày mai tôi sẽ nói cái chủ đề này tiếp nữa, nhưng mà nó còn kẽ hơn chút nữa. Nói chung là cái cách mà để cho những doanh nghiệp mới khởi nghiệp, những doanh nghiệp mới khởi nghiệp có tầm nhìn vĩ mô, tầm nhìn quốc tế đó, để mà thành công được đó, chỉ như vậy thôi, gói gọn như vậy thôi, nghĩa là chống lại những tập đoàn đa quốc gia. Mà nói chung á, đường nào chính phủ cũng có lời. Chính phủ là người đứng kẻ giữa mà. Chính phủ làm sao không có lời, nhưng mà làm sao để tạo nên một cái hiệu ứng để cho dân quần chúng người ta hưởng ứng, nghĩa là người mở từ tập đoàn đa quốc gia với mình đồn nhau vậy đó, cái phần đó nó rất là quan trọng, mà Việt Nam cũng chưa có làm được đâu. Việt Nam họ khởi nghiệp họ ầm vậy đó, chứ cũng đâu có khởi nghiệp được cái công ty nào lớn lớn đâu, chưa có làm được cái hiệu ứng đó đâu. Rồi vậy thôi, ngày mai đi tôi quay video clip kế tiếp về tôi nói cụ thể ha. Chào các anh chị, chúc anh chị ngủ ngon.